Trường kính mời tất cả quý vị hãy cùng đến với nhạc phẩm Tân Cổ Bức Họa Tết Xuân Vầy, sáng tác và trình bày nghệ sĩ Cát Phượng. Một tràng pháo tay cho nghệ sĩ Cát Phượng. Chào mừng tất cả các bạn đến với phần thể hiện của nghệ sĩ Cát Phượng.